Bây giờ nó hiện lên 3V9 nha mọi người. Cái này nó được 1V4 nha mọi người. Dòng của nó là 2,45A, 11V 28W nha mọi người. Dòng nó lên 7 chấm mấy ampe nha, 9 chấm mấy ampe luôn. Gần 100W nha mọi người, 99W. Tăng. Hai, mình xin chào tất cả mọi người nha. Mình rất hân hoan chào đón mọi người đến kênh YouTube của mình nha mọi người. Thì hôm bữa mình đã chia sẻ và cho mọi người biết cái công năng và chức năng của cái đồng hồ Wattmaster này nha mọi người. Thì mình đã review và cho mọi người biết thông tin về chỉ số. Đây là cái đồng hồ đo volt, đo dòng và đo công suất của thiết bị nha mọi người. Và nó có thể đo được cái mạng lưới năng lượng mặt trời, và hình như nó đo dòng, nó đo của nội trở của năng lượng mặt trời, pin nha mọi người. Thì hôm nay mình sẽ chế cái nó hoạt động gọn gàng hơn. Tại hôm bữa thì dây nhỏ này mọi người thấy rồi, mình cấp dây vô thì qua tùm lum á, nó không có gọn gàng. Thì hôm nay mình sẽ làm cho nó gọn gàng thành một cái thiết bị đa năng luôn, mình cầm đi đâu cũng được, nó không còn dướng díu ổ cắm gì hết. Thì mình sẽ dùng ở đây mình có một viên pin 12V mọi người. Thì như mọi người cũng thấy rồi đó, ở đây á, theo cái sơ đồ á, thì nó đo từ 0 đến 60V, có thể đo từ dòng 100 đến 150A, và cấp nguồn cho nó là từ 4V8 đến 6V. Thì ví dụ như mình muốn đo một cái nguồn điện mà dưới 9A, 9V hay là dưới 12V thì mình sẽ không đo được, trừ khi mình cấp nguồn vô. Đây, mình có cái nguồn 9V, mình sẽ cấp vô cho nó, cấp 9V thì nó sẽ lên, mọi người thấy không, nó lên cái thông số. Còn nhưng bây giờ á, mình muốn đo 5V thì sao? Sẽ không được nha mọi người, nó không hiện lên cái màn hình. Ở đây mình cũng có cái cục sạc adapter 5V nè, đó mọi người thấy không, 5V. Thì mình sẽ cấp vào đây, mọi người nhớ cấp đúng âm mà âm, dương mà dương nha mọi người. Thì đó mọi người nhìn vô, nó không lên nguồn, nó chỉ sáng đèn thôi mà nó không hiện lên cái thông số. Thì mình để muốn đo, đây là một sự bất tiện của cái đồng hồ Wattmaster này mọi người. Thì mình muốn đo cái nguồn điện từ 9V đổ xuống, 5V, 1V đến 9V đến 8V, thì mà để làm sao mình đo được. Thì ở đây cái nhà sản xuất nó làm cho nó đây có một cái thiết bị mọi người đó, 3 dấu. Thì mình sẽ lấy cái nguồn cung cấp từ nguồn đây, cái nguồn của nó từ 4V8 đến 60V nha mọi người. Để cấp được cái nguồn đó thì mình phải có hai cái dắt cắm nhỏ nhỏ này mọi người. Mình lấy từ trong cái ổ máy vi tính đó, là có hai dắt nhỏ này nè. Thì để mình kiếm được cái đầu âm đầu dương á, thì mình sẽ đo thông mạch cho nó, là biết cái nào sẽ âm cái nào dương. Đi từ dây âm vô mọi người, mình sẽ dò từ ở dưới, từ cái dấu 3 cái điểm tiếp xúc nè, từ dưới lên trên coi cái nào nó thông mạch nha mọi người. Cái dư 1, 2. Vậy là cái dây âm này nó thông mạch đến cái điểm cuối cùng này nè mọi người. Thì mình đã làm dấu rồi, thì cái nguồn đây sẽ là âm. Thì mình cấp vô cho cái nào cho dễ nhớ, mình có sợi dây đen đây, mình cấp vô âm. Thì còn một cái dây còn lại á, là nó sẽ là một dây dương nha mọi người. Rồi ok, mình có cái nguồn 4V2 này, mình xem nó có lên không nha mọi người. Thì dương mình sẽ cấp vô. Wow, vậy là nó cũng không lên. Thì mình sẽ tiến hành mình cấp cái nguồn 9V. Rồi ok, vậy là nó đã lên. Đây là cái nguồn nó cấp cho cái màn hình ở trong thôi mọi người. Nó sẽ không hiện cái số volt của lên, trừ khi mình đo ở ngoài đây là nó sẽ hiện lên. Mình có một viên pin tiểu 1,5V, mình có còn bao nhiêu volt nha mọi người. Thì để cấp pin cho cái đồng hồ Wattmaster này thì mình
Cái của mình từ 9V nó sẽ sáng đèn nha, và lên chỉ số nha mọi người, 9V đổ lên. Để cấp vô cỡ này được bao nhiêu V? Nó được mà 1V mấy nha mọi người, 1V 45, mọi người thấy không? Vậy là mình đo được cái cục pin 1,5V nha mọi người. Ở đây như mọi người đã thấy ở màn hình nó hiện lên 3,9V. Ở đây như mọi người thấy mình đã hàn vô luôn, thì kẹp vô nó không có tiếp xúc nha mọi người. Thì đó, thì cái này nó về 12V 40 về 0A nè mọi người thấy không? Thì có thể mình cái đo thử cho một cái, mình kiểm tra mình đo thử nó ăn dòng bao nhiêu. Mình sẽ thử cái bóng đèn này, nó ăn 2A 2,5A nha, còn 11V 98 nha mọi người, 30W đó. Ok đó, như mọi người đã thấy thì cấp vô nó sẽ đo được cái ampe, cái dòng và cái volt và cái số watt của nó nha mọi người. Đây là ampe giờ, watt giờ. Tiến hành nó mình đổ nó vô đây cho mọi người xem nha. Và ở đây mình sẽ dùng một cái hộp kỹ thuật điện nha mọi người, hộp đấu âm tường điện á. Cái hộp này là kích cỡ là 12V và sau 50 12 50 nha mọi người, là nó sẽ vừa luôn với cái này. Thì mình đã làm trước sơ sơ cho mọi người, mình làm nhét cái đồng hồ vô và mình gắn hai cái cọc vô cho nó đỡ mất thời gian của mọi người, mình làm trước đó. Mà mình còn chừa lại hai cái này, đây là hai cái, một cái công tắc và một cái đổ sạc pin nha mọi người. Giờ mình sẽ tiến hành gắn vô. Đây là lót, là cái đầu điện ra, show re là đầu điện vô nha mọi người. Thì mình có một cái lưu ý khi mọi người gắn, khi cái nguồn điện từ cái nguồn điện pin 12 lên 12V này là mình cấp cho riêng cho cái màn hình này mọi người. Thì mình nên nhớ nhiều khi á, là cái nguồn dương này nè, nó sẽ lấy điện chung với nguồn dương của cái jack cấp cái màn hình trong màn hình sáng nè, nên nhiều khi đôi khi á, mình cấp cái nguồn điện ở ngoài vô, khi mà mình đo dòng, đo công suất của nó cao hơn 12V thì có thể nó sẽ bồi đi ngược dòng xuống đây, nó làm cháy cái mạch sạc của mình nha mọi người. Nên khi đó mình sẽ dùng một con diode mình chống ngược cực nha mọi người. Thì con diode mình chống ngược cực, âm của diode đầu có gạch này là đầu qua là đầu dương, thì cái đầu âm này là mình sẽ mắc vô cái dây dương của dây pin lên. Thì ở đây mình làm 4 dây của nó nguyên thủy là 4 dây, 2 dây nhỏ này là mình sạc, dây này nè là mình cắm sạc, còn 2 cái dây này là thì mình cấp nguồn. Dây nào cấp nguồn, dây nào cắm sạc cũng được hết, ăn thua cho mình lựa chọn thôi. Thì mình nói mình hàng đây thì mình chọn 2 cái này là để cho nó cấp nguồn lên trên đây. Thì cái đầu láng này nè là chiều âm mình cho nó đi xuống dương của cái dây pin đi lên, và mình sẽ nối vô một bên công tắc. Còn dây dương của bên dương của cái nguồn cấp của trên đây nè, nó sẽ đi qua một cái công tắc ở đây, chiều bên kia công tắc. Còn dây âm đây nó sẽ nối thẳng vô dây âm của dây âm, sẽ nối thẳng dây âm đây luôn nha mọi người. Giờ mình tiến hành làm nha.
Đó, bây giờ nó đã lên lên hình là ok rồi, mình sẽ tắt. Bây giờ còn bên đây mình sẽ đấu vô cái sợi dây sạc. Và cuối cùng mình đã hàn xong nha mọi người. Đây mình làm dây sẵn cho mọi người đó, mình thấy không? Mình đã hàn xong cho gá dây nó lại trong đây hết nha mọi người. Mình sẽ bật lên. Bây giờ mọi người thấy lên nguồn không? Cục pin này nè, nó lên được 4V không nha. Bây giờ nó hiện lên 3V9 nha mọi người. Và cái này nó được 1V4 nha mọi người. Bây giờ mình thử test cho nó có đo cái công suất của mấy cái động cơ của mình như thế nào nha. Tầm của nó là 2,45A, 11V, 28W nha mọi người. Rồi, ok. Mình có một cái motor. Đấy. Dòng nó lên 7 chấm mấy ampere nha, 9 chấm mấy ampere luôn. Gần 100W nha mọi người, 99W. Đó. Wow, mọi người thấy không? Quá ok nha. Bây giờ mình đã chế thành công cái độ và pin cái đồng hồ quá factor này mọi người, mình mốt lại thành công nha mọi người. Đó, bây giờ mình có rút ra thì nó vẫn ok. Bây giờ mình chỉ tắt thôi. Đó. Mình đã độ thành công cái đồng hồ quá factor này. Mình đi đâu mình đo cầm theo nó cũng gọn gàng đó. Hết thì mình sạc pin thôi cho mọi người. Thì mọi người hãy là tham khảo và làm cho mình một cái. Nếu xem video thấy hay, nhớ ủng hộ mình một like, một chia sẻ, một cái kênh để mình có nhiều động lực làm video hay hơn nha mọi người. Nói chào mọi người, bye bye. Ngon lành cành đào nha mọi người. Ok, nhớ sắm anh em điện tử, nhớ sắm mình một cái nha. Đo rất là công dụng, rất là nhiều thứ nha. Chào tạm biệt mọi người.